Xin chào mọi người đã đến với channel Plus One Mind thêm một giọng và mình là Tuấn. To nhất thế giới thì nó sẽ sệt ra cái kim tự tháp. Mình vừa có một chuyến đi du lịch ở một đất nước ở châu Phi, không là đất nước thứ 30 mà mình được đặt chân đến. Tới á, mình phải tự mở cửa ra rồi mình bước vô. Tuổi thơ của mình thì được truyền cảm hứng rất là nhiều từ các bộ truyện tranh như là Yu-Gi-Oh vui trò chơi. Thế nên là mình luôn không cái mong ước là sẽ được đến với đất nước này một lần trong đời. Vô mẹ hỏi mày nước mét. Đến đây thì các bạn cũng đoán được đây là đất nước nào rồi phải không? Thì hãy cùng mình đi tham quan Ai Cập nha. Let's go. Hành trình của mình sẽ bắt đầu từ thủ đô Washington DC của Hoa Kỳ. Thì đây cũng là nơi mình đang sinh sống và làm việc. Và mình sẽ bắt chuyến bay thẳng đến thủ đô Cairo của Ai Cập thông qua hãng Egyptian Air. Giá vé khứ hồi cho chuyến bay này là khoảng 1.000 đô la. Thông thường khi travel thì mình sẽ luôn chuẩn bị trước SIM để tiện trong việc liên lạc và tra cứu thông tin. Kỳ này thì mình sử dụng gói cước không giới hạn data của Holafly cho hành trình 8 ngày là 40 đô. Ngoài Ai Cập thì Holafly còn cung cấp dịch vụ cho rất nhiều đất nước. Mình sẽ để link của Holafly trong description. Nếu bạn sử dụng link đó để mua data cho chuyến đi của bạn thì sẽ được giảm 5%. Ngoài ra, bạn cũng có thể mua SIM khi đến sân bay Cairo với giá từ 25 đến 30 đô cho gói cước 15GB. Chuyến bay của mình sẽ kéo dài hơn 10 tiếng và được cung cấp một bữa ăn sáng và một bữa ăn chính. Đồ ăn thì cũng có thể coi là tạm ổn. Mình không phải là một người kén ăn, do đó nếu không phải quá tệ thì mình cũng coi là ok rồi. Nhưng mà mình cảm giác là phục vụ nước uống hơi ít cho chuyến bay dài như thế này và mình đã phải xin thêm nước từ các bạn tiếp viên. Từ Việt Nam thì bạn cũng có thể bay quá cảnh ở Doha, qua Qatar Air hoặc quá cảnh ở Dubai qua Emirates Airlines. Hello mọi người, hiện tại mình đang ở sân bay Cairo của Ai Cập. Mình và các bạn trong đoàn dùng passport Hoa Kỳ nên có thể xin visa on arrival. Đến sân bay Cairo sẽ có một cái bảng chỉ chỗ cho bạn lại mua visa với giá 25 đô một passport. Việt Nam thì bạn cần gửi hồ sơ xin visa đến Đại sứ quán Ai Cập. Xin thôi chứ theo mình biết thì chưa có ai rớt visa cả. Sau khi mọi người làm thủ tục nhập cảnh và lấy hành lý xong thì mình sẽ đi gặp bạn hướng dẫn viên cho mình. Giới thiệu với mọi người đây là Quỳnh Anh. Quỳnh Anh là một trong rất ít người Việt Nam đang sinh sống tại Ai Cập này. Bạn sẽ là người đồng hành với chúng ta trong suốt chuyến đi khám phá đất nước của những kim tự tháp. Chỗ. Bắt đầu tới đây là phải đến sân bay để dừng lại. Hiện tại đang là hơn 7 giờ sáng, do đó đoàn mình sẽ ghé tham quan nhà của Quỳnh Anh để nghỉ ngơi và cùng đi xem ở Ai Cập thì người dân ở đây sống và sinh hoạt như thế nào. Thank you. Sao? Wow. Cái ban công này đã chưa? Giờ đây sáng ngồi uống cà phê, ngắm máy bay. Ở đây có cái máy bay đường bay ngang qua. Mình hay ngắm được các bạn, ngồi ngắm máy bay ở đây được. Và bây giờ thì mình đang đi bộ đến trung tâm mua sắm. Khi đi du lịch thì ngoài việc là ghé thăm các địa điểm tham quan nổi tiếng, mình cũng thích ghé vào các khu chợ, siêu thị hay là các khu vực sinh hoạt của người dân địa phương. Việc này thì giúp mình hiểu được văn hóa và con người của một đất nước hơn. Đây, mình qua đường như ở Việt Nam. Hôm nay là thứ Sáu, được xem là cuối tuần ở Ai Cập. Do đó đường xá giờ này vẫn còn rất vắng vẻ và các cửa hàng hay quán ăn cũng mở cửa rất trễ. Người dân ở đây có thói quen sinh hoạt vào ban đêm nhiều hơn, có khi đến tận 2-3 giờ sáng vào cuối tuần. Khí hậu mùa này thì đang khá là mát, tức là Ai Cập thì sẽ mát vào từ khoảng cuối tháng 8 và đến tháng 5 năm sau thì đó sẽ là mùa để mà mọi người đi du lịch. Còn mùa hè thì nhiệt độ sẽ lên tới 50 độ C nên lúc đó thì cái việc du lịch nó rất là hạn chế. Thì cái đất nước này còn có một điều rất là tuyệt vời, đó là ở đây không có trộm cắp, mọi người có thể để đồ ở ngoài nhưng mà vẫn không bị ai lấy mất hết, tại vì đa số mọi người ở đây á là sẽ theo đạo Hồi và cái đạo Hồi á thì người ta quan niệm là nếu mà mình làm những việc xấu xa thì sẽ không được lên thiên đàng. Do đó thì ở đây thì không có trộm cắp, rất là tuyệt vời ha. Đi đổi tiền nè mọi người. Rồi áo service em. Cái này áo service rồi, đi kiếm cái khác. Còn mấy cà phê của mấy nước này thì lại không, nó nhạt hơn cả cà phê Việt Nam luôn. Để mở đầu cho hành trình này thì mình cùng mọi người sẽ dùng bữa trưa tại một nhà hàng Việt Nam. Trên toàn Ai Cập thì chỉ có khoảng 50 người Việt Nam đang sinh sống thôi, nhưng vẫn có khoảng 2 đến 3 nhà hàng bán đồ ăn Việt Nam tại Cairo nha. Mọi người đi du lịch nhiều ngày thì cũng không sợ nhớ món ăn Việt Nam đâu. Phở ở đây sẽ được dùng bánh phở tươi để nấu. Xài phở thì sẽ được anh chủ quán làm.
Điểm dừng chân đầu tiên trong cái hành trình đi Ai Cập này đó chính là bảo tàng Ai Cập. Đây là một trong những cái bảo tàng lớn nhất thế giới, nơi trưng bày hơn 120.000 hiện vật và các kho báu của hoàng gia cũng như các vị pharaoh. Bảo tàng Ai Cập được thành lập vào năm 1902, nằm tại trung tâm thành phố Cairo trên quảng trường Tahrir. Đây là bảo tàng quốc gia đầu tiên của Ai Cập và được xây dựng nhằm lưu trữ, bảo vệ các di sản văn hóa của đất nước, tránh việc cổ vật bị đưa ra nước ngoài. Công trình này được thiết kế bởi kiến trúc sư người Pháp Michel Dorion với phong cách kiến trúc tân cổ điển Neoclassical, một lựa chọn phù hợp để tôn vinh các tác phẩm nghệ thuật và di sản của Ai Cập. Chi phí tham quan bảo tàng này là $9, tương đương với 450 Egyptian pound. Bộ Du lịch công bố chính thức là kim tự tháp có niên đại là 4.600 năm tổng cộng. Một trong những bộ sưu tập nổi bật nhất là các hiện vật từ lăng mộ của vua trẻ Tutankhamun, được phát hiện vào năm 1922 bởi nhà khảo cổ học Howard Carter. Trong số đó, chiếc mặt nạ vàng nổi tiếng của Tutankhamun là biểu tượng không chỉ của bảo tàng mà còn của toàn bộ nền văn minh Ai Cập cổ. Còn đây là chiếc ngai vàng nổi tiếng của vua Tutankhamun, thì chiếc ghế này được đúc hoàn toàn bằng vàng thật. Bên dưới là cái kệ cây chân có các hình 6 bộ lạc kẻ thù mà ông đã giành chiến thắng. Bảo tàng lưu trữ nhiều bức tượng đá của các pharaoh nổi tiếng như Ramses II, Akhenaten và các hoàng hậu như Nefertiti. Những bức tượng này không chỉ thể hiện nghệ thuật điêu khắc tài hoa mà còn là những minh chứng quan trọng về tín ngưỡng quyền lực của các pharaoh. Bảo tàng có một phòng riêng trưng bày các xác ướp của nhiều pharaoh và hoàng hậu. Đây là điểm thu hút đặc biệt, giúp du khách hiểu rõ hơn về kỹ thuật ướp xác và tín ngưỡng về sự sống sau khi chết của người Ai Cập cổ đại. Bảo tàng cũng có một bộ sưu tập phong phú các bản viết trên giấy cối và bia đá, ghi chép về cuộc sống, luật pháp, tôn giáo và các sự kiện lịch sử quan trọng. Các văn bản này là nguồn tài liệu quý giá cho các nhà nghiên cứu về ngôn ngữ và văn minh Ai Cập. Bảo tàng Ai Cập ở Cairo không chỉ là một nơi lưu trữ di sản mà còn là trung tâm nghiên cứu và giáo dục về lịch sử Ai Cập. Bảo tàng cung cấp các chương trình học thuật, các hội thảo và sự kiện để nâng cao hiểu biết về khảo cổ học. Đây cũng là điểm đến quen thuộc của các đoàn khách quốc tế, sinh viên và các nhà nghiên cứu. Hiện nay, chính phủ Ai Cập đang tiến hành hoàn thiện bảo tàng Ai Cập lớn ở gần Giza, dự kiến sẽ trở thành bảo tàng khảo cổ học lớn nhất thế giới. Khi hoàn thành, bảo tàng này sẽ tiếp nhận và trưng bày nhiều hiện vật quý giá từ bảo tàng ở Cairo, tạo thêm cơ hội để giới thiệu các di sản này đến đông đảo công chúng toàn cầu. Sau ngày tham quan đầu tiên thì mình đã về khách sạn Amarante 4 sao ở trung tâm Cairo để nghỉ ở đây. Mình phải ở đây 2-3 ngày trước khi di chuyển tiếp. Thì khách sạn này ngay trung tâm Cairo nên rất là thuận tiện cho việc di chuyển và đi lại. Mà đặc biệt là mình phát hiện ra là ở Cairo và chắc là Ai Cập nói chung thì cái thang máy này rất là ngộ. Nè, đây là cái thang máy ở trong khách sạn. Thì thang máy này mình vẫn bấm như bình thường, nhưng mà khi mà nó tới mình phải tự mở cửa ra rồi mình bước vô. Sau đó mình bấm cái số mình muốn đi như bình thường, nhưng mà nó sẽ không có cái cửa đóng lại, và nó chỉ là một cái bức tường thôi và nó sẽ tự đi lên đi xuống. Đó, nếu mà mình để tay đây nè thì mình sẽ feel được cái tay mình đi lên đi xuống luôn. Thôi khi mình tới thì nó cũng không có tự động mở cửa mà mình phải mở ra. Đó. Rồi mình đi, cái muốn đi vô lại thì nó sẽ cũng đóng như vậy. Thì đây cái thang máy ở đây khá là lạ. Mình đi lại lần nữa nè. Đó, mình để tay đây là mình feel được là nó. Rồi mình để tay vô nó sẽ tự động đóng lại. Mà nó sẽ đó, nó rất là, nhìn nó kiểu rất là nguy hiểm. Mình phải tự mở cửa sau khi đã tới cái tầng mình muốn. Đó. Thì lúc mà mình ở cái nhà của cái bé tour guide cho mình đó, thì cái thang máy nó cũng tương tự như vậy. Tức là cái kiểu ở đây là người ta quen với như cái kiểu như vậy rồi, chứ nó không có giống những cái chỗ khác là nó có một cái cửa đóng lại nữa để cho an toàn. Nên cái thang máy ở đây khá là cũng một trải nghiệm khá là thú vị. Tối nay thì đoàn mình sẽ ra đường hướng tự do đêm. Đây là đường phố của Cairo, rất là đông đúc, xe tấp nập luôn. Đây là một cái tiệm bán kebab rất là nổi tiếng ở đây. Mọi người kia là cái mua khác Hawaii nhưng mà mọi người tới hàng rất là đông. Bên đây là khu vực bán đồ tráng miệng như là kem và thức uống, đồ ngọt. Đường xá ở đây thì khá là lạng xạ mọi người.
Tại vì đường thì không có lên, thế là xe cứ mạnh ai nó chạy. Đây mọi người xem đường nha, xe là mạnh đường xe là tới nó chạy. Hello, cho mọi người ở đây rất là thân thiện, người ta gặp người nước ngoài là đều chào, xe hai, rất là dễ thương. Đây thì cũng băng qua đường lạng xạ như Việt Nam á, mà cứ đi thoải mái, đường lạng xạ không có luật gì hết. Gà đã chưa nè, con bọ nó chạy xuống. Sau khi chờ gần 45 phút thì mọi người quyết định về mới có được đồ ăn. Đây, phần đồ ăn. Đó. Một phần đồ ăn như đây. Và đặt cái này mới ghê nè. Ổ bánh mì dài nửa mét. Đây nó gấp 5 lần cái mặt của mình. Mình sẽ trải nghiệm. Đút vô miệng ổ bánh mì nửa mét. Đây để mở ra. Để nó dài quá. Thôi mở. Đây ổ bánh mì dài nửa mét. Gấp 3 lần lon nước ngọt. Ngon quá trời thịt luôn. Ăn này là no ăn đấy. Giữa thịt và Ăn này no tới sáng ngày hôm sau. Đây thịt gào. Trời, cái này nó bỏ quên hủ muối trong này hay gì á? Khoai mặn. Cái gà nó mặn mặn chua chua á. Cũng khá được nha. Đây thịt bò. Đây là thương hiệu một hiệu rất là nổi tiếng ở Ai Cập là cotton niêu, là người ta dùng cái chất liệu là cotton Ai Cập để làm những cái đồ thể thao, đồ lót cả nam và nữ. Bạn mình với luôn. Đây thử chất liệu nha, cái lót. Trong thành phố thấy chó mèo rất là nhiều vì đạo này thì ở thứ dân quần đảo này thì sẽ có người cô chó mèo, đó là chó mèo ở ngoài đường thường đã thả rong và không có ai nuôi hết. Đây có nhiều bánh lạ quá nè, nhưng đầu tiên thấy cái loại bánh này luôn. Và tính ra gặp cái này sau biết order. Đây đó có nguyên cái khay bánh này mà có 165 hả? Là 3 đồng hết hả? Một nguyên một cái khay này luôn đó hả? Ê, nguyên khay có 3 đồng ăn nguyên đám luôn. Còn cái này giống cái lòng chim quá ha. Mình đó, ổ chim mà nó này là hạt tôm. Ổ. Nó để cái hạt khác nhau thôi. Này như nem. Ở đây rất đồng ngọt. Này giòn chút rồi giòn. Đây này coi, ôi có bắp nướng nè. Với con này bánh bụi. Nó bánh để ở đường này bụi không? Đó, bánh bụi. Con đường này là như kiểu Times Square của Cairo. Nhưng mà những cái xe mà dạng túc túc như thế này không có được recommend đi, tại vì nếu là người ta chèo kéo mình rồi cả giá thấp, rồi lúc mình đi người ta nói giá thế này, rồi lúc xuống người ta lại vội thêm tiền. Và với lại là người ta chứ đi ngầu này đi hả? Người ta chở mình đi đâu mình không biết, tại vì đường xá cũng không rạch. Chung thì Cairo khá là bụi và ô nhiễm, và ở đây cũng có rất là nhiều người vô gia cư và rất là nhiều người xin tiền, nhưng mà được cái là họ xin tiền nhưng mà họ không có khung dai á. Một số chỗ đấy người ta xin dừng như là đi theo khách du lịch, mà ở đây thì người ta chỉ xin 1-2 lần, nếu mà mình không có cho thì người ta sẽ bỏ đi, chứ người ta không có dí theo mình một tờ. Như vậy là kết thúc ngày đầu tiên ở Ai Cập rồi. Ngày mai mình sẽ đi tham quan quần thể kim tự tháp ở Giza, tượng nhân sư cũng như là bảo tàng giấy Papyrus. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến đây. Nhớ cho mình một like và bấm follow để theo dõi các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn trong chuyến hành trình tiếp theo. Bye bye.